Cái cách làm ủa cái này là sao chú? Mình nhốt sả trong này á, rồi mình lấy cái nước lèo lên cho nó có mùi sả cho nó thơm. À, chú nhốt sả trong đây. Rồi, giống cái lòng nữa hả? Kéo lên. Chú múc thêm nước lèo. Rồi mình múc thêm nước lèo rồi cho nó có màu, có béo, cho nó có mùi thơm. Từ cái màu này là màu của củ sả, mình phi cái dầu nó ra, nó có cái mùi thơm. Xin chào cả nhà, Gia Phú Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với Queen Food Travel. Hiện tại thì Phú đang ở kế bên chợ Phạm Văn Hai, có một cái đường các cái tên cũng lạ, mình cũng mới gần đây mới biết là có cái đường tên như đây là đường Nguyễn Bạch, kế bên sát bên chợ Phạm Văn Hai luôn. Vừa quẹo vô thì chúng ta sẽ thấy được một tiệm bún bò Huế mới xuất hiện ở gần đây. Thì mình ngày hôm nay cũng sẽ đến ăn thử và chia sẻ cho cả nhà. Quán này sẽ bán từ sáng cho đến 2 giờ chiều, là mới chỉ có một buổi thôi. Quán nhìn rất là hoành tráng và có cái slogan thì buộc chúng ta nhìn thấy chúng ta sẽ phải vô thử, tức là ăn là ghiền, và đặc biệt là có rau sắc Đà Lạt. Mình thấy nãy giờ khách ra vô cũng là tấp nập. Thì bây giờ mời cả nhà chúng ta vào tìm hiểu xem bún bò ở đây giá như thế nào và cái hình thức ra sao. Đừng quên like, share cũng như là ấn vào nút đăng ký. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều và nhớ xem hết clip nha. Rồi, cả nhà ơi, rồi cái tô này là tô gì vậy chú? Tô này là tô đặc biệt đầy đủ có giò con. Dạ, cái tô này là bao nhiêu? Tô này là tô 70.000 con. 70.000. Wow, cái cách làm ủa cái này là sao chú? Mình nhốt sả trong này á, rồi mình lấy cái nước lèo lên cho nó có mùi sả cho nó thơm. Chú nhốt sả trong đây. Rồi, giống cái lòng nữa hả? Kéo lên. Chú múc thêm nước lèo. Rồi mình múc thêm nước lèo rồi cho nó có màu, có béo, cho nó có mùi thơm. Từ cái màu này là màu của củ sả, mình phi cái dầu nó ra, nó có cái mùi thơm. Tiêu vô Quá hấp dẫn. Rồi mời cả nhà xem nồi nước lèo của chú nè. Wow, nồi bự quá. Mình hầm một lần là khoảng cỡ 10 mấy 20 kg xương đó con. Dạ. Ồ, nồi nước lèo trong vắt à. Wow. Xương ống bò. Xương ống bò. Đây. Hầm rồi nó ra cái nước tủy á. Dạ. Ngọt của tủy á. Rồi cái này nó nóng quá thì chú lấy cái này chú hầm bao lâu rồi? Nếu mà mình hầm là phải được 24 là 48 tiếng đồng hồ thì nó mới được một nồi nước lèo, chứ không thời gian nó không thể nào mà nhanh được con. Chú hầm xuyên suốt hoài Đúng rồi, luôn. Mình cứ vậy hoài thôi, nhưng mà khi mà nó đã sôi lên được cái độ nóng rồi là mình hầm ủ. Mình hầm ủ nó là cái thời gian của nó khoảng tầm cứ khoảng nửa tiếng đồng hồ là nó sẽ giữ lại cái nhiệt độ nóng khoảng 60 độ, 70 độ, cứ đều như vậy đó. Hơi khó muốn xương. Rồi, đây trời ơi, cái nồi sâu quá chú gấp hơi khó. Chú vớt nó lên luôn nè. Nguyên cái xương. Cái này mình hầm phải được 48 tiếng thì nó mới ra hết cái nước cốt của nó. Dạ.
Rồi giờ nhờ chú múc. Hết cái tủy trong này luôn. Dạ, chú múc cái muỗng nước lèo lên cho con xem Đây, nè, cho mọi người cùng xem. Đây cái nước. múc là cái nước, cái này không phải là nước béo của mỡ bò, Dạ. mà cái này là nước béo của tủy. Tủy, nước béo cái của tủy trong cái xương ống nó ra. Dạ, tức là mình xài xương ống Đúng để, rồi, để, đúng để rồi. nó không có mỡ đúng không? Đúng rồi. Cái tủy này mà những người nào mà họ bị thiếu canxi hoặc là họ bị mà Dạ. gãy xương á, họ muốn cho xương nó mau phát triển, mau lành á, Dạ. là họ dùng cái tủy này rất là tốt. Wow. Đó. Nhưng mà cũng vừa mức độ vừa phải thôi, chứ Trong. bây giờ nó sẽ bị Đó, chú múc cái muỗng này nè. Đó, đó, nước cái lèo này trong. là nước trong nè. Trong vắt luôn nè. Nước trong. Rồi, giờ mình đang đứng ở trong quầy, chú Thiện sẽ chia sẻ về cái tủ nha. Ở trên là ở dưới ha. Mình bán đa phần là gân bắp hả chú? Đúng rồi con, mình là bắp nè, nạm nè, Dạ, gầu nè, gầu, gân nè, gân, tái nè, tái nè. giò heo nè, Đó, chả cua nè, dạ. Có chả cua nữa nha cả nhà. chả lá Huế nè. Chả lá Huế. Rồi chúng ta có thấy là rau tí tô nè. Rau này gọi là rau mùi, là Rau rau mùi. phẩm đầy đủ trong này, là mình làm Chuối. sạch sẽ trộn vô. Giá. Rồi giá là đặc biệt là giá này á, là giá của mình đúng giá tiêu chuẩn luôn, Dạ. không phải là giá chợ. Dạ. Con thấy ở ngoài là đặt sẵn là rau sắc Đà Lạt. Đúng rồi, Chú, cái này là chú rau ở Đà Lạt luôn. Đúng rồi, chú ở Đà Lạt không? Dạ. Ở trên Đà Lạt thì con thấy hình như đa phần thường ăn vậy đúng không chú? Đúng rồi con. Từ xưa tới giờ là ở Đà Lạt người ta ăn cái rau salad coron sắc vậy đó. Dạ, đây cả nhà. Bỏ vô mình ăn nó sẽ hòa chung với nó giòn gì. Nó mềm hơn. Nó mềm. Nó không như rau muống nó sẽ cứng hơn. Dạ. Rau muống thì mình phải chụp. Ồ. Đây, trong nồi nước này là còn cái gì nữa không chú? Trong nồi nước lèo này á, là hiện tại giờ mình hàng ngày thường ngày như vậy là mình làm trong này là có nạm nè, Dạ. có ba cái kẹp, có gầu nè, Wow. cái này là nạm nè. Ồ, chú xách cao lên luôn nè. Wow. Đó, nạm là cái này nè, còn cái này là gầu nè, Wow. gầu nè. Rồi cái này là gân nè, gân là cái chân của con bò á. Dạ, gân ngay chân. Gân ngay cái chân con bò á. Dạ. Đó, trong cái sọt này là mình nhốt nó lại để khỏi công mình vớt mỗi lần thấy Dạ. ăn là mình bắt ra mình bỏ lên mình cắt cho khách ăn thôi, Dạ. không có lấy cái vá vớt nó mất thời gian lắm. Cái nồi nước lèo nhìn cái màu cả nhà thấy đậm đà không? Cái màu đậm này đặc. á, là cái màu của hột điều, Dạ. mà cái dầu của nó là mình rang xả. Dạ. Mình rang xả lên rồi bắt đầu xả nó thơm, mình mới trong cái lúc dầu nó nóng là mình thả hột điều vô là nó lên màu Dạ. tự nhiên vậy đó. Rồi bây giờ con hỏi chú giải thích giùm cái này rồi. Câu khó nè. Con thấy chú để slogan ăn là ghiền luôn. Cái đó là chú đặt hay là ai đặt? Con chú đặt, nhưng mà có cái sự bàn bạc của gia đình. Dạ. Tức là cái nghĩa ăn là ghiền ở đây là con biết sao, nó là sự thật là ghiền luôn, là từ cái hương vị của cháu nấu rất là đậm đà. Dạ. Đó, mà theo cái gốc của người Huế, tự là chú là người Huế mà. Dạ. Chú được sinh ra ở Đà Lạt nhưng mà cha mẹ ông bà chú là ở Huế. Đó, cho nên chú nấu cái vị nước lèo này là theo cái kiểu của người Huế. Dạ. Chứ không phải là nước lèo của người miền Trung. Dạ. Chứ không phải là nước lèo của người miền Nam. Mà chú không có gia giảm này luôn, coi như chú đúng rồi. theo kiểu Huế luôn. Thì mọi người cũng có thể thấy là thường là người Huế, con thấy là Huế bán là có chả cua. Đúng rồi con. Chả cua với cái chả lá đó, là Dạ. cái chả lá là cái là chả cây Dạ. này. Đó, nó là chả của người Huế. Dạ rồi, cảm ơn chú. Rồi cả nhà ơi, khen nguyên liệu đã vơi bớt, cô đang sắc thêm. Cái đó là cô đang sắc là cái gì vậy cô? Bắp bò con. Bắp bò. Đó, thịt nó hồng hồng đã đỏ cơ. Nhìn ngon chưa? Đó, cô sắc dày á cả nhà. Ở trên là đang có gân đây nè, gân. Wow. Cái này là cũng bắp luôn đúng không? Cái phần kia là bắp gì, còn cái này bắp gì? Nạm đây. Ồ. Và cái phần nạm cả nhà thấy ở giữa có một cái lớp trắng không? Đúng rồi đó con. Đó. Cái đó là sụn hả cô? Hay là mỡ. Mỡ đúng không? Ồ.
Nhìn xa cái tưởng sừng. Ngon quá. Đây, mình xin vô đây đi. Cả nhà đang xem làm ba tô. Mình đang làm ba tô gì vậy chị? Cho ba cái tô bò giò khoanh, một tô nặng không. cái tô này là tô bò giò, cái giò này là giò ngon nhất trong một cái giò, nó chỉ có một cái cục giò này thôi. Dạ. Tô này là ăn cái tô 60.000 một tiền đó. Là giò bò luôn á đúng không chú? Dạ đúng rồi. Giò bò nha cả nhà, không phải giò heo nha. Giò heo anh. Giò heo hả? Dạ đúng rồi. Giò heo, giò heo. Giò heo, xin lỗi cả nhà. Wow. Bạn trai, bạn trai con không hành đâu, cái này là tô không hành. Mọi người ai thích ăn hành thì sẽ được nói sẽ được lấy ở trong nồi gấp bỏ vô nha. Đây, tô của mình ăn tô thập cẩm đầy đủ 70.000 nha cả nhà ơi. Ăn bằng cái tô kiểu nè. Ở trong cả nhà sẽ thấy có 3 loại che, 3 loại tô. Hồi nãy Phú có hỏi chú nói là để phân biệt giá. Tô nào không nhất ta? Tô miễn này là mắc nhất nè. Tô kiểu này nè. Cái tô mà dạng tô đá là giá là thấp nhất. Đó. 70.000. Đây sáng sang thế các bạn. Cho mọi người hình dung được một cái tô thập cẩm ở đây sẽ như thế nào. Cái này là Chả cua. Một cái nào nữa không? Tới giò. Đấy. ok luôn. Cái giò heo nhà mình đó là con biết người sao là đặc biệt là nhà mình gần chợ. Dạ. Chú lấy giò về còn nóng hổi mới tinh luôn, thả vô nồi á. Dạ. Tụi con ăn nó khác với giò chỗ khác liền, thơm hơn, thịt nó ngọt hơn. Như là sát bên chợ. Đúng lấy là sớm là lấy về liền Đúng, luôn. 4 giờ sáng chú chạy qua, chú lấy bò về, chú lấy giò về, xử lý xong thả vô nồi nước lèo. Dạ. Nó khác hẳn luôn. Ôi chà. Rồi về chú muốn tay phải này. Đúng rồi. Khỏi gì đâu. Tô này no luôn buổi trưa này cả nhà ơi. Chứ còn gì nữa con, chắc chắn là mình sẽ bị no luôn. Wow. Khoái công đoạn này quá. Mình muốn lấy này làm thơm quá bạn. Công đoạn này chú nói con đi khắp Dạ. nước Việt Nam luôn, không có ai chơi công đoạn như chú đâu. Cái này chú có phải đặt riêng cái đó không? Hay là nó nó có bán ở ngoài cái khu chợ đồ dạ. nắp đó. Nhưng mà cái đó thường người ta để làm cái gì hả chú? Cái đó là người ta để gia vị, để người ta nấu phở thì người ta bỏ vô, người ta rút cái đồ gia vị vô, nhưng mà mình cũng bỏ gia vị nhưng mà của mình là gia vị xả thôi. Dạ. Giờ thay vì sử dụng cái túi đúng không? Đúng rồi, túi. nó mất vệ sinh, nó dơ giấy. Mình làm luôn cái phở. hay Bây giờ thấy cho con cái đầu hành với. Chú xin lỗi con. Nó đầu hành này con. Đây. Có nó mới điểm nhấn cho cái tô. Đúng rồi. Nhưng mà rồi ngay cái chỗ cái giò là mình lúc nào rắc tiêu là mình phải cho một tí tiêu vô ngay chỗ cái giò. Tự giò heo nó có tiêu nó sẽ lên cái mùi thơm. Dạ rồi. Cái thịt heo. Đây, con Vân coi giùm chú luôn. Rồi bây giờ là trên tay Phú đang là cái menu. Đây, cái kiểu cũng dạng phông chữ kiểu xưa cả nhà. Đó, giá ở đây thấp nhất là từ 45.000, 50.000 cho 2 nguyên liệu. Có giò thì thêm 10.000 là 60.000. Combo 3 loại thì là 60.000, 70.000. Đó, nói chung là rất là nhiều mức giá. Giá thấp nhất là 40.000 luôn. Xin lỗi cả nhà. Bắp bò giò chả bên đây. Rau sắc ăn thêm 7.000, 10.000. Bò bắp ăn thêm là 20.000. Tất cả các loại chả luôn. Bún là 5.000, 10.000.
Rồi bây giờ là tô của Phú là 70.000 thì rất đúng bọt 70.000 thì cả nhà cũng có thể thấy là cái xem có chất lượng không nha, có tái có đầy đủ hết mà chả. Soi từng bán ha. Ok. Ok mình soi luôn. Đây thịt ở đây là sắc dày và miếng thịt nhìn rất là ngon. Đó, nó có cái phần giống như là không? Ok. Phần viền nè, gân nè. Ok luôn. Nãy giờ về phần nhìn thì rất là hấp dẫn nha cả nhà. Đây cái chả mình nghĩ là chả mà bán thêm 20.000 thì nó cũng giá thì có thể ở đây là về cái giá thì nó sẽ nhỉnh hơn rất là nhiều chỗ, nhưng mà nãy giờ mình nhìn thấy các công đoạn hay là các gia vị thì nó cũng rất là chất lượng. Tái nha, đây là tái nha. Đó, chả cua nữa nè. Tô này 70.000, rất là nhiều nguyên liệu. Thì tính ra chạy ra thì mình nghĩ là cái tô 40-50.000 mọi người ăn á, thì chắc cũng là sắc rất là dày thịt và nhiều thịt. Có cục giò nữa nè, 70.000. Ok luôn. Bây giờ rau mình bỏ rau vô trước nha, để mất công nước nó nguội. Có cái này là mình thích nè, cái này mình dễ ăn nè. Giá nè, giá nó mập ú nù. Chưa đâu, vẫn còn phần đặc biệt ở đây. Con đòi cái gì? Đẹp á. Bây giờ thì Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức tô bún bò Huế thập cẩm 70.000. Bây giờ Phú sẽ thử cái nước chứ nha. Mùi xả, mùi nước rất là thơm dịu, không phải là bị nồng. Vị rất là đậm đà luôn á. Nó vào miệng thì nó thanh, nhưng mà mình vừa nếm bắt đầu nó lấy được cái cảm giác vị thì rất là đậm đà. Mùi bò thơm thoang thoảng. Nhưng mà không sao, đây nếu mà mọi người vẫn chưa đủ cái độ đậm của theo khẩu vị của mọi người thì mọi người đừng có lo. Có thể nói trong cái quán thì Phú thấy là đây là các gia vị ở trên bàn nha, Phú lấy ra hết luôn cho mọi người xem. Lần đầu tiên Phú thấy ở một quán bún bò có những cái thành phần, nhờ có những cái có thành phần này. Đây, hũ rút. Về chúng ta có thể để thêm gia vị thì mình chúng ta múc thêm nha. Đó, cho nó thơm ruốc hơn. Rồi, đây là nghe mùi thế. đúng rồi. Ủa, mắm ruốc phải có mùi chứ. Đây là satay ớt xào. Gọi đúng là ớt xào đi. Bây giờ mình sẽ làm theo cái công thức của quán nha, là bỏ cái này là ruốc xả nha cả nhà, có xả ở đây nè, bỏ bơ sa tế nè. Đó, và dắt một miếng chanh. Đó cả nhà, chanh vô. Nếu mà như vậy là chấm được rồi nha, không có cần phải nếu mà mọi người thích thì mình bỏ thêm nước mắm. Lát mình cũng sẽ thử hai cái loại luôn. Ở đây quậy lên. Đó, thơm liền luôn. Dầm nó ra nè cho nát. Ok, để thêm phần hấp dẫn thì chúng ta không thể nào mà thiếu những cái này, bỏ lên đây cho cái tô hấp dẫn. Thì bỏ cái này thì rồi là phải hấp cẩn thận, không thì nó sặc ớt. Và rồi nói chung á, để đền ăn là ghiền, nhưng mà đối với Phú thì tại vì Phú không phải là người hảo về món bún bò Huế, cho nên cái chữ ăn là ghiền này đối với Phú là vô tác dụng. Ai mà đặt bún bò Huế thì
sau cái clip này thì mọi người đến ăn thử xem có ăn là gì hay không như là chú nói nha. Nhưng mà hiện tại nãy giờ Phú ăn thì tôi thấy là chất lượng. Rồi tái nha. Đây là chén ruốc ớt xào. Chua chua mặn mặn với ruốc. Không biết bỏ nước mắm vô ngon không ha? Cho một tí đi. Ăn lè luôn. Một tí thôi, tại vì ruốc là đã mặn rồi. Chanh như vậy. Chấm hồi nãy cũng ngon rồi đó nha. Rồi, chấm thêm tí nữa nha. Rồi, cua dắt chanh hơi mạnh tay. Kiếm thịt mới ra mới ấy. Đây, gặp một cái muỗng có rau, có ấy. Cái rau bào dạng vậy cả nhà, nó cảm giác nó mình ăn chung á, tức là nước nó đọng ở trong á, cho nên khi mà gắp lên là nó sẽ giữ được cái lượng nước khi mà chúng ta, thay vì chúng ta ăn như vậy cứ gắp bún không thì nó không có nước, mà ăn gắp chung với rau thì nước nó sẽ túa ra. Vậy thì chúng ta không cần lấy muỗng chúng ta múc con quỷ này. Thôi rồi, kiếm miếng nạm thôi. Ăn gơn chứ đi, ăn gơn. Gân này nó vẫn có được hên. Tại vì thường Phú thích ăn cái dạng gân mà nhai mà nó sật, chứ không có thích cái dạng mà nó nhũng. Thì cái gân này nó sẽ vẫn có một chút sật và nó vừa có cái độ nhũng luôn, cả hai, hiểu không? Không. Hay mặt mày khó hiểu gì? Tại mày nó không hiểu gì hết. Ủa mà mày biết không? Có biết cái gân nhũng và cái gân sật không? Biết chứ. Thì đó là có gì đó cả hai, nó có cả hai thứ. Đó, nguyên miếng nạm bắp. Rau mềm đúng ra, và nó vẫn còn cái chất ngọt trong cái thịt bò luôn. Bò ăn ngon lắm, cắt xới có gân. Bây giờ tôi sẽ ăn cái gì ta? Chả. Đây. Cái chả này nhìn nó hơi nhỏ. Ủa ly trà đá chưa đây đâu? Wow. Cũng là 20.000 thì có thể thấy là hơi cao, và cái miếng chả nó hơi nhỏ, nhưng mà ăn thực sự thì em thấy là nó ngọt, nó có nhiều hương vị trong đây, rất là nhiều hương vị luôn, chứ không phải dạng chả pha bột hay là những cái chả bình thường mà chúng ta ăn. Này được một cây 2 miếng. Nãy ăn có cái gì mà nói quên rồi trong cái chả. Chùm cuối Bây giờ đứt rồi, đứt rồi. Để ý nãy giờ cả nhà ăn thì cái tô bún bò Huế này sẽ không có cái nước màu đều nhiều. Rồi này cùng mỡ, xôi, thì kỹ xôi, chấm. Trời, có thấy ai chấm cái tư thế này không? Tự làm khó mình.
Là cái nhà cái này giò heo nha, tại nãy chú nói gom chung cái ý á, mình nghe là mình tưởng là giờ là giò bò. Giò mềm và cái thịt nó vẫn còn hồng hồng, ăn rất là thơm ngọt. Quên Chả tôm phải không? cháo cua. Đâu đến đây rồi. Rồi quá, không quay nữa. Nói rồi chứ quay vô. Trong chả tôm này có cái không biết cái cục là cục gì, nó tròn giòn, cái bí quyết của người ta mình không biết được, nói chung là có bỏ thêm cái gì đó. Cục chả ăn nó sẽ là dạng nó mềm, nó không phải là có nó ăn giòn sật. Sẽ chấm, ta bỏ nó vào muỗng. Rồi gắp cái đầu hành. Rồi, dạ rồi. Chú đang đợi quay, dạ. Cứ lâu lâu chú lại ra dãy vậy hả chú? Trời ơi. Rồi cái dãy rau này mà Tiệt chiêu dãy rau. Dạ. Đó mọi người thấy không? Tuy là quán cũng là lớn nhưng mà thấy chú cũng rất là kỹ. Đây vậy thử không? Thôi dạ quậy quăng luôn cái vợ rổ rau của chú. Vô bạn ơi. Tắm nắng đang ngồi vị trí rất là nắng cả nhà ơi, tại vì để lấy cái bảng này cho cả nhà xem đó. Rồi thì ngày hôm nay chúng ta được thưởng thức tô bún bò Quốc Thiên, ăn là ghiền, có rau sắc Đà Lạt. Và nãy giờ thì tụi mình cũng đã ráng, tụi mình quay được hết tất cả các công đoạn để chia sẻ cho cả nhà để hình dung rõ hết những cái ở đây. Về giá tiền thì giá thì nó sẽ hơi cao so với mặt bằng chung tô bún bò Huế, nhưng mà để mà gọi là nãy giờ mình đứng mình nhìn và mình ăn á, thì cảm thấy cái giá tiền này bỏ ra nó vừa hấp dẫn về thị giác và cũng là đầy đủ là thuyết phục về chất lượng hương vị. Rồi mình định nói gì nữa ta? Số 1 Nguyễn Bạc bán chỉ mới hiện tại là bán là chỉ có buổi sáng thôi, thì nãy muốn hỏi là tương lai thì sẽ có bán buổi chiều tối nữa đó, 2 giờ chiều. Và đặc biệt cái điều mà mình thích nhất ở đây là họ sử dụng một cái lồng để mà nấu nguyên liệu, chứ không phải xài sử dụng cái túi. Nếu mà mọi người mà có đi đâu hay là có quen những cái quán quen thuộc mà mình ăn á, thì cũng gợi ý cho họ để gọi là sao, nó sẽ hấp dẫn hơn và nó cũng sẽ vệ sinh hơn. Rồi cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.